Chào mừng tất cả anh em quay trở lại với Quân Béo Mô Tô Vlog. Và hôm nay là điển hình của một anh khách là độ rất dị. Độ xe độ gì thì độ, mình thích lắp độ kiềng gì lắp, nhưng phải thay cái bô đầu tiên. Còn đây, Quân Béo Mô Tô đã lắp cái bô SC. Con này là khắc laser nhá, đầu carbon xịn nha anh em nhá. Đấy, full combo này chỉ có 2.650.000 thôi. Và anh em hãy xem tiếng nổ của nó. Một chiếc xe đi có 71 cây. Cực kỳ là đẹp và lực. Một sản phẩm độ của Quân Béo Mô Tô. Và chúng ta được cùng đi review con CB 150R này nhá. Ok anh em. Người ta nói ngày lòng buồn nhất là ngày trời đổ cơn mưa, mà sao mới đêm nay vẫn chưa về. Lắng nghe đêm gió buốt nhẹ trôi, thả hồn giữa bao suy tư buồn phiền. Một ngày vui đến sau vẫn ngày sau. Người ta nói ngày lòng buồn nhất là ngày trời đổ cơn mưa, mà sao mới đêm nay vẫn chưa về. Lắng nghe đêm gió buốt nhẹ trôi, thả hồn giữa bao suy tư buồn phiền. Một ngày vui đến sau vẫn ngày sau. Khi cô đơn để rồi mới thấy trời vơi, giữ trong lòng nụ cười lệ dâng ngàn lời chưa nói. Đêm nhưng đổ vỡ, hạt mưa lặng rơi trắng che đi tiếng bao lòng kiếm nơi đâu nụ hồng. Xưa nay đã ua nhau, ta là của nhau, là khi cả hai vẫn chưa biết nhưng dối lừa thắp lên chuyện tình. Nụ hôn hờ đau có dám nhưng ngờ được đâu. Cuộc đời đổ số những xa hoa danh ham lợi, mình lìa xa dễ nên chẳng thể quay về. Lặng nhìn ai đang đi bên một người, lặng lẽ buông sâu không đành tâm. Cứ yêu thôi nhẹ nhàng bên ngàn nỗi đau theo dài hàng ngày. Lặng nước mắt sau ngàn nụ cười, vì đâu phải có chắc đến như vậy. Lặng lẽ yêu nay, lặng lẽ buông. Anh em đừng quên bỏ qua cho mình cái channel YouTube và TikTok này. Ngay cái TikTok này của mình sẽ đăng lên cho anh em này con review cái xe này của mình. Đây là cái tài khoản của Quân Béo Mô Tô, QTeam 0942795678. Và cái tài khoản này mình sẽ đăng tất cả những cái đoạn review ngắn như anh em xem. Còn nếu mà anh em cần xem chi tiết review từng sản phẩm thì mời quay lại channel của Quân Béo Mô Tô Vlog. Và đây mình đã có đính ở sẵn ở đấy rồi. Ok anh em, và ngay bây giờ mình sẽ review cho anh em để không mất thời gian. Một chiếc xe độ kiềng rất là đẹp. Và bây giờ mình sẽ đi từ đầu nhá. Ngoài cái bô như mình đã nói từ ban đầu thì mình từ đầu xe. Tất cả những cái đồ mà kiềng cộng với hiệu năng, tăng hiệu năng của xe đã được mình lắp lên. Đấy là bao gồm thứ nhất, lắp bình dầu Moritech, lắp kiềng kèm thêm với ốc bắt chụp chân gương rất đẹp luôn. Vì chủ xe ở Hà Nội nên là không lắp chụp chân gương quá nhiều. Và đây là cái đồ để lắp kiềng lên rất đẹp đúng không các bạn. Và thêm nữa chụp phuộc Moritech. Tất cả đều là sản phẩm của Moritech. Về tay phanh tay côn thì như các bạn biết rồi đấy, tay phanh tay côn thì chủ xe đã thay bằng bộ tay phanh tay côn của GTA Evolution, hàng chính hãng luôn, rất đẹp luôn. GTA Evolution thì cả tay phanh tay côn này, một bộ này nó rất là đắt nhá, một bộ này 1.450.000 thôi, thì là hàng chính hãng của GTA. Nó là hãng cùng phân khúc với Biker ở Thái Lan, thì nó chuộng là Biker và GTA này nhất. Và tiếp theo nữa là cái kẹp dây ga để định hướng cái dây ga của bạn nó không bị lệch xô hay là bị kẹt dưới dây ga. Đây định hướng dây ga của Solus, nhưng mà kỹ thuật viên bên mình lắp là để làm gì? Phục vụ chính cho khách hàng. Đấy, cái chữ Solus này. Bình thường thì mình hay lắp ở bên ngoài, nhưng mà đây là mình đã lắp này để khách hàng luôn luôn nhìn thấy cái thương hiệu của Solus. Và tiếp theo nữa, đầu xe thì anh em thấy sản phẩm của Moritech lên rất là nhiều. Đấy, con này là con long đen kiểng Moritech nhá, cực kỳ đẹp luôn. 450.000 cho một bộ long đen 5 cái 6 cái ốc này, rất đẹp luôn đúng không các bạn? Đấy, camera đứng thẳng tổng thể xe, hãy nhìn thấy bộ phanh.
Thì như các bạn biết rồi, con Honda CB 150R này nó là phanh ABS trước sau, thụt Showa cực kỳ là êm ngon lành. Mình đã sở hữu con xe này rồi, mình biết nó cực kỳ là ngon ở cái dàn phuộc trước phuộc sau rất là ngon. Chân bắt kiểu của chân của châu Âu, và chân bắt này là 100 nhá, chân 100mm, chân kiểu châu Âu. Thì mình nghĩ là thị trường khi mà xuất ra con CB 150R này thì phân phối cho ngoài thị trường châu Á ra thì các bạn Honda muốn đánh vào thị trường của châu Âu. Vì dòng châu Âu thì các bạn thấy là rất là cao. Đấy, yên xe, tổng thể xe các bạn thấy yên xe rất là cao. Xin lỗi những anh em chạy 1m67, 68 trở xuống thì đi con này sẽ rất chênh vênh. Con béo ô tô là cao 1m71 mà ngồi con này đã vẫn phải kiễng rồi. Đấy, những anh em nào mà 1m68 trở xuống thì nếu mà cực kỳ yêu thích con này, kỹ năng chạy xe các thứ cực kỳ ok thì nên ngâm cứu mua con này. Còn nếu mà anh em mới chơi xe thì khuyên thật nên suy nghĩ lại. Bởi vì tại sao giá trị tiền của nó rất là cao. 103 triệu chúng ta có bỏ ra có thể mua được rất nhiều dòng xe khác. Nhưng tại sao con này vẫn được rất nhiều anh em ưa chuộng? Vì là cái công nghệ của nó. Thứ nhất là phanh ABS trước sau. Thứ hai là gì? Độ phuộc trước sau nó ngon vãi cả trưởng luôn. Và con này là dòng Neo Sport, là cái dòng hiện đại nhưng mà dáng cổ điển. Điển hình của nó là cái đây, là pha đèn classic. Cái pha đèn tròn này thì chúng ta thấy ở các dòng xe classic rất là nhiều. Nhưng dòng Honda CB Neo Sport thì điển hình của nó là dòng đèn tròn này. Đấy, và đây là những cái nhân này của nó là nhân LED nhá, không phải là nhân thường đâu các bạn ạ. Đấy không phải bóng halogen mà nhân này là hoàn toàn nhân LED. Anh em có thể thấy những con đèn này hao giống Ducati nhỉ, rất giống Ducati Master. Nó cổ điển nhưng lại cực kỳ hiện đại, giống như kiểu mấy bạn trẻ 18 tuổi mặc quần bò kiểu ngắn như phong cách nhưng mà lại hơi kiểu cổ điển ấy. Đấy, trông rất là quyến rũ. Thì đây là cái này mình đã thay thêm tiếp là chủ xe là full dàn ốc titan ốc vỏ. Đấy, để làm gì? Tăng điểm nhấn. Các bạn nhìn thấy tổng thể xe là cái gì? Tông màu chính là màu đỏ nhưng nhấn một vài đồ ốc titan màu xanh lên, nó rất là nổi bật. Để làm gì? Khi chúng ta nhìn vào, chúng ta sẽ nhìn thấy là gì? Thấy mấy con ốc màu xanh, nhưng mà lại là chính là điểm nhấn nó đây. Giống như kiểu là anh em đi ngoài đường, đi Hà Nội chơi gặp kiểu con gái 18-20 mặc quần ngắn đã ngực to ấy, thì anh em phải nhìn ở chân, ở mông, ở ngực. Cái này nói là thực tế, mình nói là thực tế. Nhìn ở chân, ở mông, ở ngực, sau mới nhìn mặt, nhìn tóc, nhìn tai. Đấy, bla. Với những anh em trẻ thì hay thế, còn mình già rồi, mình nhìn cũng chẳng giải quyết vấn đề gì nữa rồi. Đấy, nên là cái này là cái điển hình. Để làm gì? Để cái này là độ tương phản. Ở trong cái ngôn từ của nghệ thuật tạo hình nó gọi là ngôn từ là tương phản. Nó gọi là tương phản, gọi điểm góc tương phản. Thì ngoài cái đấy ra thì đây mình lắp thêm cái che két của CB 150R. Con che két này là che két của WAP, chính hãng hàng của WAP, và rất là dày dặn. Cộng với thêm anh em có thấy là điểm khác biệt không? Nó vẫn là cái logo của CB nhưng nó rất là to. Nó bảo vệ toàn bộ cả két nước ở trong luôn. Đây, cái két nước nó chỉ nằm đây nhưng bảo vệ sỏi đá văng các thứ, nó bảo vệ toàn bộ két. Và cái điểm hở này rất là lớn nhá. Để làm gì? Để không bị quá là bí cho xe. Dòng DOHC thì anh em biết rồi, máy rất là nóng. Và con Honda CB 150R này thì anh em để ý cho mình nhá, chạy 1,3 lít. Máy trông rất giống, đây camera, đây focus cho anh. Máy anh em trông thấy rất giống CBR, rất giống Winner. Nhưng mà gì? Nó chạy 1,3 lít, nó khác hoàn toàn đấy nhá, không phải lít mốt đâu anh em nhá. Đấy, đây cái này là thông tin để anh em biết. Và đây là bộ chống đổ của Solus, hàng chính hãng chuẩn cho con Honda CB 150R. Thì có một vài anh em là chưa biết là đã có sử dụng dịch vụ chưa, nhưng mà mình thấy một anh em đầu tiên có comment ở trên hội Honda CB 150R Neo Sport thì có bảo là con này chạy rất rung. Nhưng Quân Béo Mô Tô lại bảo hành luôn cho các bạn, rung tặng luôn và gửi lại tiền luôn, tặng luôn bộ này và gửi lại tiền luôn. Đấy, chạy tốc cao tốc thấp không bao giờ rung. Vì điểm bắt của nó ở đâu? Hai cái điểm này, một con này và một con này. Đấy, wow, vãi thật, bộ chống đổ xịn của Moritech luôn em này, xịn vãi nhờ. Hai bộ chống đổ luôn, xịn luôn, hai bộ chống đổ hàng chính hãng luôn. Rất khủng khiếp. Và chúng ta hãy lên dàn đầu, hello em. Và đây, ngoài cái Moritech này ra thì mình có lắp thêm cái này gọi là cái gì các bạn biết không? Khóa mũ bảo hiểm. Đấy, anh em đi chơi, đi trước đi Ironman hay là đi CGV hay đi các thứ là móc cái mũ vào đây, khóa lại. Đau quá, kẹp tay rồi. Đấy, khóa lại và móc mũ hoàn toàn là yên tâm. Còn nếu anh em sợ nó bị cắt dây nhá thì xin lỗi anh em, của liền gọi là gì nhỉ? Tiền liền khúc ruột
đồng tiền liền khúc ruột, quắp vào lách cho mình, lên vào trong Airmall chơi, đội cái mũ vào hoặc là cầm cái mũ đi chơi, hoặc là vào xem phim thì ôm cái mũ vào cho anh. Đấy, cho mình. Đấy, còn nếu mà anh em nào mà không quá sợ Alibaba thì có thể móc cái này. Đấy. Và thêm đây là hai con ốc kiểng. Vì tại sao mình không lắp ốc đỏ? Vì mình không có. Ốc này ốc inox điện phân lên màu nên chỉ có ốc vàng và ốc xanh thôi. Nên là mình không có ốc ấy mà mình chỉ có ốc vàng. Và tiếp theo nữa một cái là tăng hiệu năng xe. Đấy là cái gì? Cái sản phẩm tay xách xe. Bộ tay xách này thì là 650.000. Rất là tiện nha các bạn nhé. Vì con Neo Sport này thì anh em biết rồi, yên nó rất là ngắn, cộng với yên 2 tầng, nó không có vị trí dắt xe. Cái tay xách này đấy nó chính là cái tay dắt yên để dắt xe như này. Nhưng khi chúng ta lắp cái này vào rồi, chúng ta hoàn toàn có thể dắt xe. Và cái điểm đặc biệt là khi là anh em ngồi uống cà phê cà pháo ấy thì cái bộ phận tay dắt xe này để làm gì? Để anh em bảo vệ rồi các chú bảo vệ các thứ, chú biết là đây là bộ phận dắt xe, chú không tóm vào nhựa và nhớt hay chú tóm giật vào. Đấy. Và tiếp theo nữa là bộ phát biển 5 chấm. Rất đẹp luôn, gọn gàng luôn, liền lạc vào trong ấy luôn, cần đưa ra. Đấy. Và được Quân Béo Mô Tô review lại vào cho bộ phát biển 500 này. Đấy. Rất gọn gàng đúng không anh em? Dây điện, dây điếc các thứ đi rất gọn gàng. Gập vào cực kỳ là đẹp luôn. Đấy. Và thêm nữa đây là một bài độ rất là nhẹ nhàng. Và cái chiếc xe này mới có 70 km thôi. Nên là mình đã tư vấn thay bộ nhông xích này rồi. Anh em đừng quan trọng nó 70 hay 100 hay 1000 nhá. Cứ mua xe về thay cho mình bộ nhông xích này luôn. Vì tại sao nhông xích này đi kêu kẹt khó chịu kinh khủng luôn, nó cứ lẹt xẹt rất là khó chịu. Nên là anh em mình sẽ thay cái bộ nhông xích này luôn cho mình nhá. Và khi mà anh em lắp cái bát biển này rồi thì giúp mình lắp cái bộ bát biển này rồi giúp mình là gì? Thay cho mình cái rèn chắn bùn này. Không thì lại phải gọi vợ hoặc bạn thân hoặc những thứ đi chơi trời mưa phải gọi vợ hoặc bạn thân này đi. Vì tại sao nó bắn kinh khủng luôn. Và anh em thấy không? Bản lốp rất là to, bản lốp zin nguyên bản. Con này rất ít anh em thay lốp nhá. Và nếu thay thì khuyên thật là lên con 160 thôi là vừa đẹp. Vành 4.5. Và cái lốp là lốp Dunlop Sport Max. Đấy là lý do tại sao anh em rất ít thay. Vì con Dunlop Sport Max này rất là đẹp và to và bền. Đấy nên rất là ít anh em thay. Đấy, và tiếp theo nữa là có một cái sản phẩm nữa là mình quên không nhắc đến, đấy là kẹp điện thoại dành cho những anh em đi tour xa hoặc là đi chơi đi trước các thứ mà cần lạc đường lạc điếc, kẹp cái điện thoại vào đây. Đấy, nó hai cái đỡ điện thoại đây rất là chắc chắn luôn. Đấy. Kẹp được chứ anh? Đây anh. Con này của Trung Quốc. Con này của anh là Note hả anh? Vâng, đâu, Note đâu. iPhone mà. iPhone. Sao trông nó mỏng manh hơn con của em nhỉ? Đúng rồi. Em làm cái vỏ của con rồng. Con này anh ấy dùng giữ. Còn mình thì kiểu chơi kiểu nồi đồng cối đá mình ấy nhiều hơn. Vãi, to vãi cả lìn anh em ạ, vặn mỏi tay luôn. Đấy, đút vào đi em. Đấy, nó kẹp vào luôn. Kẹp vào đây. Đúng rồi, tí về đi luôn. Và cái này thì cực kỳ chắc chắn nhá. Vừa xem sách được. Đấy, đúng rồi, cái này là vừa đi vừa xem sách được. Nhưng mà nếu mà anh em xem sách thì để ý cho mình nhá. Đi cái đoạn cao trào thì tắt đi. Không phải đang đi đường. Đấy. Đây con của mình hay to quá. Cái trông to hơn nhờ, giống nhau mà. Ok anh em. Và đây là sản phẩm review của Quân Béo Mô Tô. Và hẹn gặp lại anh em tại vlog tới. Đây là một sản phẩm độ rất là cơ bản và cơ bản và đẹp. Đấy, và sau đấy là sẽ lên những bài nặng nề hơn là như là cốc dầu này, số gẩy này, ong kiểng này, rồi tất tần tật full hết tất cả luôn. Ok anh em, hẹn gặp lại anh em tại vlog tới. Đừng quên like, subscribe mình và ủng hộ kênh TikTok cho mình nhá. Cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi. Lòng mình nhẹ nhiều khi muốn đem hết tất cả để mà đi, sống như những nơi ngóc không nhà, sẽ một khi sau. Xa bao lâu rồi đã trôi đi, đôi mi của em đã khô, con tim của anh tan vỡ. Anh không thể coi là ngã ca si tình. Em xung quanh em luôn có những chiếc bóng. Anh chỉ bao giờ chạy sâu cảm xúc cho riêng mình. Em quá trẻ để bầu bạn với những đêm dài chiếc bóng anh. Bước vào đời em với quá khứ em.
không chắc chắn về chuyện tương lai anh. Vết thương cũ trong lòng còn khá bự, khi tim em thậm chí còn chưa từng đau một lần vì thương ai anh. Chưa từng trách bản thân mình vội vàng bên em, thời gian trôi qua thật yên bình và chậm rãi. Anh đã nhắm nhắc từng hành cắt của thời gian, em đã làm anh tin nỗi đau không còn dài. Nhưng hạnh phúc thì không, anh yêu em đủ để buông bỏ những chúc phúc thì không. Em làm anh tin vào số phận, anh đã muốn buông bỏ hình ảnh của cố nhân, nhưng em vẫn không thấy anh trong hình ảnh về đôi ta. Còn anh vẫn không thể rũ bỏ, không thể để nó trôi xa. Em chắc chắn là điều tuyệt vời nhất, điều tuyệt vời mà anh đã đánh mất. Anh không lạc lối, anh biết nơi anh sẽ đến, nên em hãy cứ đứng đó khi cần cứ gọi tên. Anh rồi sẽ có cách khiến em yêu anh, rồi bầu trời sẽ lại một thiên tháp. Một ngày khác đã đến hôm nay, căn phòng anh cô đơn chẳng còn chút nắng. Sau ô cửa ra mình trong những đêm mơ, anh nghe lời em thoáng qua, nghe thời gian đứng yên nghiêng mình, nhìn một thứ trong vắng mông lung. Xung quanh tường cao nên anh nhìn sao chẳng thấy. Em ơi mình xa bao lâu rồi đã trôi đi, đôi mi của em đã khô, con tim của anh tan vỡ. Bóng tối khiến anh không tìm được lối, có những tiếng yêu không thèm được nói. Nếu biết trước anh không thể dừng lại thì anh cũng đã chẳng. Anh còn đi nói đi cuối cùng trời nắng như mưa, bên nhau hôm đó mình có nắm tay chưa? Nếu chưa cho anh xin của em thêm chỉ một ngày nữa để anh an tâm rồi bỏ em không một chút dây dưa. Anh không biết trước chuyện hôm nay em ơi xa là không gần, chắc em không đợi còn chân anh bị bong gân để xe về thành phố trên lưng anh là. Rất là vui, hôm nay vợ mình chở mình đến rồi. Này, cửa này. Các bạn thấy không? Giờ lấy vợ vào chỉ cần thơm chút chít cái thôi là không cần phải chuẩn gì. Vòng vàng rồi tất cả các thứ là vợ không cần đâu, chỉ cần mỗi nụ hôn thôi. Đấy. Đúng không em? Có vòng vàng vẫn hơn. Có vòng vàng vẫn hơn à? Đây là lối vào Bản Lác, khu du lịch Bản Lác, Mai Châu. Nhưng đây vẫn chưa phải là chính thức là Bản Lác, đúng không em? Bản Lác phía trong. Nhưng trong nữa. Cái đây là khu mà ăn uống, mà mình ăn uống xong mình sẽ nghỉ ngơi, thư giãn. Rồi à, lại quay đường về. Vì quan điểm của mình là con đường đi nó mới là cái cảm nhận đẹp, chứ còn điểm đến này là chỉ để nghỉ ngơi thôi. Bắt đầu chém gió đấy. Ok anh em, và nếu anh em thấy hay cái video vlog này như này thì anh em comment cho mình nhá, để mình sẽ làm nhiều cái vlog này hơn cho anh em. Bye bye anh em. Ngủ xong một giấc, sau một ngày đi, sau một buổi đi là hôm nay là phơ phạc tam tác chim vuông rồi. Mình và vợ mình sẽ đi về Hà Nội. Ok em, bye bye anh em. Nếu anh em thích thì like and comment cho mình để mình biết mình sẽ làm theo vlog theo kiểu này nữa. Cảm ơn tất cả các bạn.